Tập 20. Lãnh đạo đã thông báo cho chị rồi. Tạm thời em không được tiếp xúc với bất kỳ chuyên gia nào, cũng tạm thời nghỉ làm việc ở tuyến đầu. Em hiểu. Chỉ cần cho em được quay về bệnh viện làm việc thì kêu em làm gì cũng được. Thực sự không muốn nghỉ ngơi vài ngày sao? Chủ nhiệm Cát, bệnh viện chúng ta vốn đã không đủ y tá rồi. Em không có lý do gì để nghỉ ngơi cả. Công việc gì cũng được, chị cứ phân công cho em đi. Giặt giũ ga y tế và vệ sinh phòng bệnh nhân sẽ do em đảm nhiệm. Sẽ mệt đó. Không vấn đề gì. Được. Vậy em đi làm việc đây. Được. Đã chuẩn bị xong thiết bị y tế tầng 2 chưa? Xong rồi tôi mang lên đây. Không cần đâu, giờ cô không được lên tầng 2. Để tôi tự mang lên. Sao cô lại đưa nó cho tôi chứ? Bây giờ tay cô đầy vi khuẩn. Vừa quét nhà vừa lau nhà. Đây toàn là đồ khử trùng. Bây giờ dùng sao nữa? Tôi cầm là chổi lau mà. Chổi lau thì không có vi khuẩn sao? Không có tí kiến thức thông thường nào cả. Vậy cô lấy ở tầng 3 đi. Những thứ này để tôi khử trùng lần nữa. Sao nghi phạm này vẫn đi làm chứ? Còn không phải sao? Hại chúng ta lần lượt từng người cũng bị nghi ngờ điều tra. Đúng vậy, cô cũng không biết là công an tìm tôi điều tra. Tôi cảm thấy quản thế nào đâu. Chưa bao giờ phải gặp những chuyện như thế này. Nếu là tôi, chắc tôi chẳng còn mặt mũi trở lại nữa. Đừng nói như vậy. Nếu cô ấy đã quay lại làm thì có thể bạch thủy cô ấy, không có vấn đề gì cả. Không vấn đề gì. Vấn đề không sao. Không quay lại làm y tá đi. Sao lại quét dọn vệ sinh ở đây? Bớt nói vài câu đi. Người ta có chỗ chống lưng đó. Công an, tổ chuyên gia đều có chỗ dựa lưng. Cẩn thận tay vách mạch rừng nhé. Có chỗ chống lưng thì sao chứ? Cũng không thể biến đen thành trắng được. Vậy chắc là việc này cô ta làm không sai rồi. Nếu không thì tại sao công an lại giam cô ta một chỗ chứ? Bạch Thủy, cô đang rảnh tay rảnh chân, không có việc gì làm phải không? Vừa đúng lúc sân sau có một đống ga giường. Cô tranh thủ thời tiết đẹp, nhanh giặt nó đi. Tôi biết rồi. Thật đúng là... Lý Quang Minh, anh nói đi. Tại sao anh lại đi đến bước hôm nay? Những gì cần nói tôi đã nói hết rồi. Các người còn gì phải thẩm vấn nữa? Lý Quang Minh, anh không chỉ hiểu rõ trình tự, cũng hiểu pháp luật, nhưng anh biết mà vẫn vi phạm. Có lẽ anh biết rõ mức độ nghiêm trọng của chuyện này chứ. Hôm nay tôi hy vọng anh có thể hợp tác với chúng tôi. Tôi biết đợi tôi là cái gì. Việc đến nước này tôi sẽ phối hợp. Trong lễ tuyên thệ, Trương A Thủy và Mã Ba muốn cho nổ lễ đường. Xe là do tôi mở đường cho vào. Ở trong bệnh viện nhà máy, tôi lại động vào khóa điện phối hợp với Trương, lại dừng giết Trương A Thủy. Hà Tập Văn bị bắt cóc thông tin là do tôi tiết lộ. Bản đồ đầm nước thí nghiệm là do tôi lấy trộm. Trạm biến áp cũng là tôi động vào đồng hồ đo mức dầu. Các người còn muốn biết gì nữa? Dù đến lén kế Đăng Dương ở Đông Sơn là anh tham gia, phải không? Khi đó tôi đang bị thương, không thể leo lên núi Đông Sơn được. Ở trong nhà máy, còn có ai cũng là đồng phạm của anh không? Cho dù có thì tôi cũng không biết. Tôi đều liên lạc một phía với lại Quảng Thuận. Lý Quang Minh, anh nghĩ kỹ, trước khi nói đi tôi nói đều là sự thật. Nếu không thì lại Quảng Thuận cũng không bám riết tôi như vậy. Những việc tôi có thể làm rất ít. Tôi cũng biết các anh đã bắt đầu nghi ngờ tôi từ lâu. Sói Tuyết là ai anh gặp bao giờ chưa? Chưa gặp. Tôi đoán rằng tôi không gặp được Sói Tuyết thì lại Quảng Nhuận cũng vậy. Vậy làm sao có thể tìm được Sói Tuyết? Anh với lại Quảng Nhuận liên lạc với nhau bằng cách nào? Tôi với lại Quảng Nhuận cũng chỉ gặp nhau vài lần. Ngày trước có đầu mối là Trương A Thủy, hẹn gặp nhau trên cầu ở đường Hà Đê. Còn về Sói Tuyết, toàn là bọn họ chủ động tìm tôi. Làm sao để tìm ra bọn họ quả thực tôi không biết. Tôi đã nói hết với các người những gì tôi biết rồi. Cậu làm gì vậy nhiều thế này? Một mình cậu làm bao giờ mới xong? Dù sao việc của mình cũng xong rồi, để mình giúp cậu. Mình mặc kệ. Hôm nay cho dù có xảy ra hỏa hoạn trước mặt mình cũng làm giúp cậu. Mình phải giúp cậu.
Cảm ơn cậu nha Sang Sang, cảm ơn gì chứ. Nhanh lên. Tiểu Hủy, được rồi. Những người này không cần phải giặt đồ đâu. Vẫn cứ nên giặt đi. Bất kể là quần áo hay là người đều phải giặt sạch sẽ. Sao mà không sạch chứ? Tiểu Hủy, có phải gần đây có ai nói gì đó không? Những người nói con trước giờ có ít đâu. Chuyện của kỹ sư Sở ảnh hưởng cũng khá lớn, theo bố thấy thế này đi. Mấy ngày nay con cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Đợi bọn họ tìm được người hạ độc thì con hẳn quay về bệnh viện làm việc. Con không có gì hổ thẹn với lòng. Tại sao phải trốn ở nhà chứ? Hơn nữa người của bệnh viện không đủ cũng chẳng đến nỗi thiếu một mình con. Bố nuôi con, bố lại không hiểu con sao? Chuyện của quỹ sư Sở tuyệt đối không thể nào là con làm được. Dựa vào đâu mà bắt con chịu nỗi oan đó? Ngày mai bố đến bệnh viện xin nghỉ phép cho con. Con không nghĩ con muốn đi làm. Con biết có người muốn thấy con gục ngã, nhưng con nhất định sẽ không gục ngã. Con lại còn không được rồi. Bố nói cho con biết, điều bố lo lắng nhất chính là con là người đầu tiên không thể chống đỡ được đó, con hiểu không? Con không tin. Con tàu lực kỵ của tôi cuối cùng cũng có thể vùng vẫy ngoài đại dương rồi. Đây mới chỉ là mô hình thôi, đừng có vui mừng quá sớm đó. Tôi cho rằng vẫn còn một khoảng cách nhỏ nữa. Biến đổi gần sóng này rất rõ ràng, cho thấy lực ma sát của nước dâng lên con tàu khá lớn. Đầu tàu thì còn được, nhưng còn hai bên và đuôi tàu, biến đổi của gần sóng lớn quá. Chúng ta có thể làm nhiều kết cấu đuôi tàu xem, bao gồm loại hình chữ 10, loại hình chữ S. Cứ thử xem sao. Đan Dương Anh có ý tưởng gì không đợi số liệu đã? Khi có số liệu rồi chúng ta là thảo luận sao? Mặc dù nói công trình giọt nước là luận chứng lý luận, nhưng những số liệu này cách thực tế là cả 180 dặm. Vậy tại sao không sử dụng tạo hình của con tàu Apricot? Ý anh nói là tàu ngầm thí nghiệm của nước ngoài hả? Xét về mặt cơ học mà nói, tạo hình giọt nước có lẽ mới mẻ trong khoa học nhất. Nhưng đối với công trình kỹ thuật hiện tại mà nói, quả thực rất khó. Công trình giọt nước không phải là vượt qua mọi khó khăn, vươn tới tầm cao mới sao? Chương gia kế chương gia hạ. Sang Sang, Bạch Thủy nói, vết thương trên tay của chương gia hạ cần thay thuốc, nên bảo tôi đưa thuốc tới cho cô. Chuyên gia Hạ, cô nhớ bôi thuốc đúng giờ nha. Cảm ơn cô Bạch Hủy đâu. Tình hình Bạch Hủy bây giờ không tiện lắm. Cậu ấy không thể tham gia công tác chăm sóc sức khỏe, cũng không thể nào tiếp xúc với chuyên gia kế, chủ nhiệm. Các bảo tay của anh nhanh chóng đến bệnh viện kiểm tra, đừng để bị nhiễm trùng được. Cô ta là cái người hạ độc đó hả? Chắc là vậy đó. Nhìn thấy chưa, nghĩ tới tình cảnh này bao giờ chưa? Nội tâm của Bạch Thủy mạnh mẽ hơn tôi tưởng nhiều. Đúng vậy, lời đàm tiếu có thể giết người đó. Vụ án này cô phải nhanh lên. Tôi muốn tuyên bố một chuyện. Qua xem xét của cấp trên quyết định từ hôm nay, Bạch Quỷ quay lại tổ công tác chăm sóc sức khỏe của chuyên gia. Sắp xếp công việc khôi phục như cũ. Bạch Hủy sau này vẫn phải tiếp tục sắc thuốc đông y cho kỹ sư Sở nhé. Rõ. Chủ nhiệm, chuyện gì vậy? Chuyện này cứ thế là cho xong à? Được rồi, cô im miệng đi. Các cô nhanh chóng dọn dẹp chỗ này đi. Bạch Hủy đi với chị. Chưa bao giờ tôi lại thấy bực mình như vậy.
Bạch Thủy bị nghi ngờ, thế này lại không bị gì. Cô ta cậy có Bành Hồng Mai và Chu Gia Kế gì chứ. Cô cũng thật là không biết nói giúp tôi vài câu. Tôi nói thế nào đây? Hơn nữa cô tranh cãi với công an kiểu gì? Bạch Thủy này, chỉ cần cô ta còn ở trong bệnh viện nhà máy sẽ ăn cục tức của cô ta cả đời. Sao vậy? Chị Hồng Mai sao vậy? Tại sao đột nhiên gọi chị đến đây? Chị nói cho em biết, lần này khôi phục lại công tác cho phép em sắc thuốc cho kỹ sư Sở. Không giống như lần trước đâu, không được để ra sai sót. Biết chưa, em biết rồi chị Hồng Mai. Em nhất định sẽ cẩn thận, em nói xem em. Lần sau nếu thật sự xảy ra chuyện, cho dù là chị cũng không bảo vệ được cho em đâu. Không chỉ là định chỉ công tác kiểm tra, còn phải xử lý như đặc vụ. Em nhất định sẽ không để xảy ra sơ suất nữa. Lý Đăng Tuệ các cô, có thấy bộ đồng phục của tôi để ở trong phòng thay đồ không? Không thấy. Có phải mang đi giặt rồi không? Chắc là mang đi giặt rồi. Giặt rồi đã đến ngày giặt đâu. Tôi bảo mà của tôi cũng mãi không tìm thấy, kỳ lạ thật. Bạn có thích không? Đội trưởng Hồng Mai, cô khuấy đục nước mấy ngày rồi thế nào? Bắt được con cá con cua nào chưa vậy? Tôi nghĩ đã đến lúc bắt một vài con cá nhỏ, tôm nhỏ rồi. Vậy khi văng lưới có cần tôi giúp không? Hay tự mình văng đây? Không cần đâu. Cá không lớn, quăng lưới một cái là thu được thôi. Vậy được, việc này giao cho cô tôi đi đây. Bạch Thủy lại có khá nhiều bệnh nhân đến đây. Mau đến giúp tôi đi, đến đây. Trường Linh, cô đi đâu đó? Giấy gà của tôi chưa lấy, để tôi đi lấy. Giữ chặt tay áo của cô, đi theo tôi. Đây là kết quả xét nghiệm thuốc. Lần này liều lượng cô dùng nhiều hơn lần trước gấp đôi. Không sai, lần này là tôi làm, tôi học theo Bạch Thủy đó. Học theo cô ấy. Lần trước kỹ sư Sở trúng độc, chúng tôi đã điều tra chứng cứ ngoại phạm của tất cả mọi người trong bệnh viện nhà máy. Cô nói trong 2 phút cô đi rút kim cho bệnh nhân giường số 8 phải không phải? Tôi quả thật có đến phòng bệnh số 8. Các cô cũng điều tra chuyện này rồi. Hôm đó chúng tôi đã điều tra rồi. Vào không sự việc xảy ra vào lúc 8 giờ. Cô đã đến giường bệnh số 8, truyền một bình nước khoảng 250ml. Lúc 8:20 trưa, Linh cần đến phòng bệnh số 3 để thay bình dưỡng khí. Có gọi cô đến giúp, nhưng cô từ chối. Lý do là gì? Cô phải đi giường bệnh số 8 để rút kim đúng không? Đúng, sau đó cô đi thẳng đến đó sao? Đúng, tôi trực tiếp đi đến phòng bệnh số 8. Nhưng theo điều tra của chúng tôi, một bình nước 250ml muốn truyền hết, ít nhất cũng gần 40 phút. 20 phút đã rút kim có hợp lý không? Cái này đâu có ai nhớ thời gian chính xác được vậy đâu. Tôi chỉ buộc miệng nói vậy thôi. Buộc miệng nói ra. Chúng tôi đã hỏi bệnh nhân giường số 8. Lúc cô đi, bọn họ còn đang nghe tiểu thuyết trên đài phát thanh. Cô còn nói là rất thú vị. Đúng, điều này chứng minh ít nhất là sau 8 giờ 30 cô mới đến phòng bệnh. Trong 10 phút ấy cô đã đi đâu? Tôi đi thẳng đến phòng bệnh số 8. Nhưng tôi không trực tiếp rút kim. Tôi cũng không xem đồng hồ. Có phải các cô đã tính toán thời gian sai rồi không? Tiểu thuyết đại kỳ trên đài phát thanh bắt đầu từ 8 giờ 30. Điều này chứng tỏ chắc chắn cô đến phòng bệnh sau 8 giờ 30.
Nói 10 phút đó cô đã đi đâu tôi? Tôi đi vệ sinh. Có quen không? Tôi đang nghĩ sao lại tìm không thấy. Hóa ra là ở chỗ cô à, chúng tôi mang đi xét nghiệm. Trong túi áo, bộ quần áo này của cô phát hiện hair amin còn sót lại. Sau khi cô hạ độc không dám vứt lọ thuốc độc lung tung, thế nên tạm thời để trong túi áo. Chất độc nắm vào túi áo. Khi đó bệnh nhân giường số 8 cần nhắc nhở cô thay quần áo, giặt quần áo còn nhớ chứ. Tôi có lý do gì mà phải làm vậy chứ? Chúng tôi tìm thấy trên bàn ở ký túc xá của cô. Điều này có thể nói lên điều gì? Y tá Đỗ, thời gian tôi nằm viện này phiền phức cho cô quá. Không có gì có thể chăm sóc cho chuyên gia kế là tôi thấy rất vui rồi, cũng coi như là có chút cống hiến cho công trình. Giọt nước cũng không biết làm sao để cảm ơn cô. Vừa hay họ cho tôi 2 quả táo. Thời gian này chúng ta vất vả rồi, cô cầm lấy 1 quả đi. Đây là đồ quý hiếm đó. Vậy tôi xin nhận nhé, đừng có sáo cầm đi. Bạch Thủy sao vậy, đang dương đến đây. Cầm đi. Bọn họ cho tôi 2 quả táo, tôi vừa cho Đỗ Phương 1 quả. Cô 1 quả tôi không cần đâu, anh giữ lại ăn đi. Cầm đi, tôi đặc biệt dành cho cô đó. Dì cảm ơn nha. Tôi rót cho anh thêm ít nước nhé được. Tôi thật không hiểu. Cô Đỗ Phương này, chỉ là vì kế đang dương cho Bạch Thủy quả táo to hơn của cô ta liền đố kỵ. Thật không ngờ để bàn học mai khuấy nước từng bừng xong, cuối cùng quả thực có thể bắt được cá. Lời nói đàm tiếu có thể giết người đó. Vụ án này cô phải mau nhanh lên. Tôi đã có cách rồi. Cô định làm thế nào? Tôi định để Bạch Thủy quay lại bệnh viện nhà máy, khôi phục lại việc sắc thuốc cho kỹ sư Sở. Hiểm nghi của Bạch Thủy vẫn chưa được rửa sạch. Cô định lấy tính mạng của kỹ sư Sở ra để mạo hiểm sao? Tôi để cho Bạch Thủy sắc thuốc, chứ có để cho kỹ sư Sở uống đâu. Được hiểu rồi, cô là định kịch giả làm thật. Đỗ Phương đố kỵ với Bạch Thủy, nhưng cô ta không phải là đặc vụ. Đúng vậy, điều này chứng tỏ rằng lại có thể ở bệnh viện giết Trương A Thủy, thì kẻ giúp hắn nhất định vẫn còn ở trong bệnh viện nhà máy đúng. Nếu không sai, thông qua cái này, sơ đồ bệnh viện và máy tìm được từ nhà tên Trương Quảng Thuận, có thể cho chúng ta đáp án. Trường Sinh có thu tập toàn bộ hồ sơ, vị trí của tất cả mọi người trong bệnh viện nhà máy để đối chiếu so sánh rõ tinh kiệt. Kẻ đưa báo cho lại Quảng Thuận có tin tức gì không? Người này chỉ đưa báo cho lại Quảng Thuận, người nhìn thấy anh ta không nhiều hơn nữa. Hôm đó tôi hỏi lão kia, quả thật ông ấy cũng không rõ. Được tiếp tục điều tra rõ. Đội trưởng tôi nghị tập hợp tất cả thông tin đưa cho Khương Thế Khuê để anh ấy có chân dung vẽ. Kẻ tình nghi được cứ làm như vậy đi. Hành động rõ rõ. Quyết định xử phạt đối với Đỗ Phương. Đỗ Phương, y tá bệnh viện và máy thiết, bị tự ý sử dụng phẩm nguy hiểm với mục đích hãm hại đồng nghiệp, khiến cho đồng chí kỹ sư Sở Hoài Thu của công trình giọt nước bị ngất xỉu. Nay lãnh đạo quyết định xử lý như sau. Một là khai trừ chức vụ công chức đối với đội Phương, giao cho cơ quan công an tiến hành điều tra. Thêm 2 là quản lý của bệnh viện và máy. Để xảy ra vấn đề nghiêm trọng, viện trưởng Hạ Ngọc Điền
chủ nhiệm y tế các dân, phụ trách công tác hộ lý phải chịu trách nhiệm, liên đới bị nhắc nhở phê bình. Mong toàn thể nhân viên bệnh viện và máy coi đây là cảnh cáo, trân trọng thông báo. Cô xem lần này rất nghiêm trọng đó, bị đuổi rồi. Bạch Thủy. Thư ký Lộc Bạch Thủy. Thời gian này khiến cô phải chịu oan ức rồi. Cô cũng không dễ dàng gì. Tôi luôn tin câu trong sạch. Vì chuyện này của cô, tôi cũng nói chuyện với giám đốc rồi, nhưng giám đốc nói dù sao chuyện này liên quan đến kỹ sư Sở. Được rồi, tôi không nói chuyện này nữa. May là giờ chân tướng đã rõ rồi. Đúng vậy, có cảm giác sau cơn mưa trời lại sáng. Không trải qua mưa gió sao có thể thấy được cầu vồng. Mưa gió này vẫn là không trải qua thì tốt hơn. Phải dù thế nào đi nữa, cảm ơn anh thư ký Lộc. Vậy tôi làm việc trước nhé. Chị Hồng Mai, em đã nói rồi mà. Chị nhất định sẽ rửa sạch nỗi oan cho em. Nói một cách chính xác, không phải vì em mà là vì tìm chân tướng. Lúc đó em còn khó hiểu. Tại sao chị lại bảo em làm như thế như vậy? Không phải cho bọn hung thủ có cơ hội. Sao ngày mai khi em sắc thuốc cho kỹ sư Sở, sẽ có người gọi em đi, em cứ làm theo là được. Tại sao nếu em tin chị thì đừng hỏi nhiều thế? Em biết rồi chị Hồng Mai, em nghe lời chị. Chị Hồng Mai, nhưng lúc đó chị chưa từng nghi ngờ Trương Linh. Sao em luôn tưởng ra cô ấy? Em thấy sau lưng chuyện này, Trương Linh có thay đổi gì không? Không có thay đổi gì, vẫn như thế đúng. Nhưng Đỗ Phương thì khác. Sau chuyện này cô ta trở nên rất không tự nhiên. Đặc biệt là trước mặt chị. Thảo nào. Cô nói xem sao một người có thể hẹp hòi như vậy chứ? Chỉ vì đố kỵ mà hủy hoại cả cuộc đời mình. Người có tính cách cực đoan như Đỗ Phương đúng là không thích hợp làm việc trong hệ thống y tế. Nhưng cô ta bước tới ngày hôm nay không thể không kể tới công lao của anh. Tôi làm sao? Quen không? Anh không có việc gì tặng táo cho đồng nghiệp nữ à? Đây chính là vụ án do một trái táo gây ra đó sau này. Bớt tặng đồ cho đồng chí nữ đi, không bị táo chua à? Chuyện này liên quan gì chứ? Bạch Thủy, có phải cậu rên sát thuốc cho kỹ sư Sở rồi không? Đúng rồi, mình đi nha. À thì chuyện của Đỗ Phương rốt cuộc làm thế nào? Không biết nữa. Chuyện này cậu cũng đừng hỏi nhiều, biết không được. Bạch Thủy xem đầu óc mình nè. Đây có một lá thư đảm bảo cho cậu. Mình vừa ký thay cậu ở phòng liên lạc, mình lại quên mất. Có phải thư tình không? Đừng đùa nữa. Một bạn học trường y. Lâu rồi không liên lạc, cũng không biết có chuyện gì. Bạn học à? Bạn học mà dùng thư bảo đảm không dùng thư bình thường. Chắc chắn là có thư tình. Cậu còn không nói cho mình biết. Có phải cậu hết việc làm rồi không? Mình nói chung việc khác đi tìm việc cho cậu. Vậy thì không cần, mình đang bận đây. Cậu đi đọc thư đi, mình đi làm việc đây. Vào đi. Cái gì cháy vậy, mùi khét rồi. Không cẩn thận làm cháy giấy gói thuốc. Sao không cẩn thận chứ? Bây giờ phòng sắc thuốc sắp thành văn phòng của cô rồi. Chỉ cần cô ở đây không ai dám đi vào. Không phải đã điều tra rõ rồi sao? Sao còn lo lắng nữa? Dẫn nên cách xa thuốc của cô một chút thì tốt. Lúc nào cô mới xong? Tôi đang đợi sắc thuốc đây. 10 phút nữa.
Hàng 22. Cục số 9. Cảm ơn. Đây không phải là Bạch Hủy sao? Chú Lạc đến mượn sách à phải? Cháu tìm giúp bố cháu một phương thuốc. Chỉ là xem bừa thôi. Làm thế nào để nhận biết khuôn nhạc? Cháu muốn học nhạc à? Chỉ là tò mò thôi ạ. Cháu đây đâu phải là tò mò. Cháu thật hiếu học. Sang nhà chú, nếu có một nửa tinh thần học tập như cháu thì chú phải tạ ơn trời đất rồi. Chú quá khen rồi nào. Vậy cháu đi trước đây chú Lạc được. Tạm biệt chú Lạc được cẩn thận nhé. Tiểu Hủy. Vương tướng rõ ràng rồi sao con vẫn buồn không vui vậy? Không vui sao? Không biết tại sao trong đầu con luôn nghĩ đến mấy câu Đỗ Phương nói. Con cũng không ngờ trong mắt cô ấy con lại như thế. Bố nói xem, có phải trong mắt Trương Linh con cũng là người như vậy không? Thực ra con chỉ muốn làm tốt công việc của mình. Không có công lao nhưng cũng không mắc sai lầm. Cứ yên ổn là được rồi. Sao bọn họ lại nghĩ con xấu như vậy chứ Tiểu Hủy? Cây cao trong rừng ắt phải đón gió đầu tiên. Người ưu tú hơn người, tất sẽ có kẻ ghen ghét hãm hại nghe lời bố. Làm tốt công việc trong chức trách của mình, không cầu lại được. Con biết rồi, thời gian này cũng khiến bố phải lo lắng, sợ hãi theo con rồi. Đều qua cả rồi. Con lên nhà nghỉ ngơi một chút. Hôm nay hơi mệt, lát nữa con xuống nấu cơm. Con nghỉ ngơi đi để bố nấu. Được. Tiểu Hủy. Tiểu Hủy, bố con đó con được lắm. Bố sao bố lại bê con lên đây? Bố không bê thì phải làm sao? Con không xuống. Con vẫn chưa đói, không đói thì phải làm sao? Lát nữa bố ăn xong, đợi lúc con đói bố lại hâm nóng cho con à? Không cần đâu. Xem nào, con đang đọc sách gì thế? Mạch kinh mạch sách cũ thế này còn đọc làm gì? Bố nói con biết. Lúc con còn nhỏ kêu con học 7 tiểu quyết của Lý Công Văn kia. Đó mới là nền móng. Quên hết rồi à? Con chỉ học bừa thôi, học bừa. Con biết bao nhiêu vì Đông Y. Trong lòng ba vẫn biết đó con à. Con nước tới chân mới nhảy. Lại muốn làm trò gì? Có gì mà làm trò gì chứ? Đây không phải đọc thêm nhiều chút không tốt sao? Con là nhiều trò vặt lắm. Được rồi, con ăn cơm đi. Ba ơi, ba ơi. Thả tôi ra ba. Đi thôi. Đừng sợ. Đừng sợ nào. Qua chỗ chúng đây.
Tiểu Hủy. Tiểu Hủy, con vẫn chưa đi làm sao? Tiểu Hủy. Tiểu Hủy. Tiểu Hủy à? Tiểu Hủy. Tiểu Hủy. Sao vậy Tiểu Hủy? Sao lại nóng như vậy? Sao vậy, để bố xem. Con sốt rồi thật là nào, để bố xem nào, để bố xem. Sao con không nói, con nhìn con xem. Con đó bốc hỏa là bị lạnh ở bên ngoài rồi. Bố. Con không sao, bố sắc chút thuốc cho con. Con muốn uống thuốc bố sắc. Được. Đắp chăn vào bố đi, sắc thuốc cho con. Con đắp chăn vào, đắp vào. Con bé này. Tiểu Hủy nào, uống được rồi. Ngồi dậy nào. Ngồi dậy nào. Được rồi nào. Nào nào nào. Dễ chịu không dễ chịu chút rồi nào, bố đút cho con. Chậm thôi, chậm thôi. Nóng quá hả? Uống thêm chút. Con cũng thật là ở đâu ra lắm tâm sự như vậy. Bị bốc hỏa trẻ như vậy, bốc hỏa gì chứ? Mấy năm con mất tích đó, bố có tìm con không? Sao đột nhiên lại hỏi việc này? Con à, lúc đó chiến tranh loạn lạc, bố có thể không tìm con sao? Những chỗ cần tìm đã tìm hết rồi, như mò kim đáy bể vậy. Bố đi đâu để có thể tìm được con đây? Bốn năm đó, nếu con có thể được ở bên cạnh bố thì tốt rồi. Bố xin lỗi con, đừng nghĩ nhiều thế. Cứ nghỉ ngơi đi. Bố đi nghỉ đi, một lát nữa con sẽ tự uống thuốc. Bố để thuốc ở đây, rồi con muốn ăn chút gì không? Vậy được uống thuốc trước đi nha, bố để ở đây.
Kính gửi. Bạn học Bạch Hủy đã nhiều năm không gặp, không biết mọi chuyện có ổn không? Gần đây lại nhớ đến những chuyện trước kia ở trường học. Thư viện vẫn nhớ hôm 22 sinh nhật lớp trưởng. Thời gian chúng ta hát trong phòng tự học. Lúc 21, 15 tôi vẫn nhớ tiếng hát của cậu, nụ cười của cậu. Chúc cậu trong tương lai một điều tốt lành thuận lợi. 21, 15 tối ngày 22. Ngày này rốt cuộc đến rồi. Người giao báo cho Lại Đức Thuận ít nhất cũng là người liên lạc với sói Tiết và Lại Đức Thuận. Cô xem đi, nhân chứng cứ mà nhân chứng cung cấp quá ít. Tôi đoán tôi chỉ có thể vẽ giống được 3 phần thôi lão Khương. Cậu đừng có khiêm tốn, tôi vẫn tin vào trình độ vẽ của cậu. Trong mọi bức tranh của Lại Quảng Nhuận, tại sao đều có yếu tố liên quan đến Miếu Quan Đế? Trong hồ sơ nói anh ta là trẻ bị bỏ rơi, vừa sinh ra là bị bố mẹ dứt ở Miếu Quan Đế. Như vậy thì giải thích được rồi. Anh ta coi Miếu Quan Đế như một ý cảnh, linh hồn gia đình. Đó là một nút thắt trong lòng anh ta. Nhưng Bí Quan Đế này chúng ta đã tìm nhiều lần rồi, không phát hiện ra manh mối nào. Hồng Mai Binh bố của cô có manh mối gì không? Hồ sơ quá phức tạp, không có đầu mối nào. Tôi còn nhớ lần cuối cùng gặp bố tôi là 1944. Lúc đó ngươi vẫn còn chưa đầu hàng. Mai Mai, bài thơ bố dạy con, bây giờ con có thể học thuộc cho bố không? Muôn dặm theo quân vụ, chung giúp vượt quan sang, mỏ sắt truyền hơi rét, áo giáp chuyến hồng quang, tướng quân trăm trận giành đai mạng, tráng sĩ 15 lại khải hoàn. Cục cưng của bố thật là thông minh. Có đúng không nào? Mấy câu thơ này là kỳ vọng bố dành cho con. Sau này nhất định con phải trở thành một nữ anh hùng như Hoa Mộc Lan. Dạ. Bố phải đi làm một chút việc, có thể mất một thời gian mới có thể về được. Lúc bố không ở nhà, con nhất định phải học hành cho tốt, thầy bố chăm sóc tốt cho ông bà. Có được không? Được ạ. Vậy thì khi nào bố về? Thời gian lần này có lẽ sẽ lâu hơn một chút. Mai Mai cho dù bố ở đâu bố cũng đều nhớ đến con, bởi vì con luôn ở chỗ này của bố. Đây là chỗ nào trong tim? Nào ôm nào. Bố à, con cũng sẽ nhớ bố. Mới đi đây. Bố ơi, mau. Sau này gặp cô giáo, cô giáo nói ngày Tây Nam giải phóng chính là ngày tôi và bố trùng phùng. Nào ngờ tôi nghe cô giáo nói 3 ngày trước khi giải phóng Nô Môn, bố cô đã hy sinh ở Nô Môn. Tôi đã đọc qua danh sách tiền sĩ hy sinh ở Tiểu Khôi Lâu, nhưng bên trong không có lão bàn. Cái gì cậu chắc chắn?
Đây là báo cáo vụ thảm án Lưu Môn năm đó. Tại sao đằng sau chim sẻ lại viết một dấu hỏi? Chim sẻ này có lẽ chính là bố cô, nhưng bây giờ vẫn chưa chắc chắn, mà mấy dấu hỏi này lại chính cục trưởng Chương viết vào. Năm đó nhiệm vụ của lão bàn là đi giải cứu các đồng chí ở Tiểu Khôi Lâu, nhưng nhiệm vụ bảy bại. Lão bàn cũng bị hại, nhưng lão bàn hy sinh ở đâu? Đến nay vẫn chưa điều tra rõ. Kẻ gây ra thảm họa Lưu Môn năm đó là Sói Tuyết. Cho nên chúng tôi nghi ngờ Sói Tuyết chính là hung thủ.